giáo viên chúng tôi thực hiện nội dung huấn luyện bài từng người trong chiến đấu phòng ngự. Thời gian tiếp theo, đội giáo viên chúng tôi giới thiệu bài từng người trong chiến đấu tiến công. Về tổ chức phương pháp cơ bản như bài từng người trong chiến đấu phòng ngự, chỉ khác về nội dung của bài giảng. Thì đối với từng người trong chiến đấu tiến công thì chúng ta có 5 mục tiêu. 5 mục tiêu là đánh địch trong hũ súng có nắp và không có nắp, đánh địch trong giao thông hào, chiến hào, đánh địch trong căn nhà, đánh địch đánh xe tăng hoặc xe thiết giáp và đánh tay địch bắn địch ngồi công sự. Đó là 5 mục tiêu. Căn cứ vào thao trường, tình hình, nhiệm vụ, tổ chức huấn luyện một trong các nội dung đó. Hôm nay thì chúng tôi thực hiện huấn luyện nội dung thứ nhất là đánh địch trong hũ súng không có nắp. Về điều kiện thời gian chỉ tập trung giới thiệu ở vấn đề huấn luyện 2, hành động của chiến sĩ thực hành xung phong đánh chiếm mục tiêu. Sau đây kính mời lớp tập huấn tham quan đồng chí thiếu tá Cao Việt Cường, giáo viên chiến thuật của trường quân sự Quân khu 5 thực hành giảng nội dung. Mời giáo viên. Lớp học chú ý. Trước khi vào buổi học mới, mọi quy định trên thao trường bài tập như buổi học trước, tôi không nhắc lại, chỉ lưu ý lớp học một số điểm. Hôm nay, nội dung học tập có sự cơ động, vì vậy việc mang đeo trang bị phải gọn gàng, tránh rơi rớt, phát ra tiếng động. Điểm chú ý thứ hai, khi nghỉ giải lao, tuyệt đối không đi quá xa khu vực huấn luyện để đảm bảo thời gian và tác phong trong quá trình học tập. Về kiểm tra bài cũ, hôm nay nội dung dài, thời gian ngắn, cho nên việc kiểm tra bài cũ tôi sẽ lồng ghép vào quá trình huấn luyện để kiểm tra nhận thức của các em. Được sự phân công của tổ bộ môn, tôi đảm nhiệm huấn luyện cho lớp học bài từng người trong chiến đấu tiến công. Mục đích nhằm huấn luyện cho sinh viên nắm được đặc điểm, mục tiêu, thủ đoạn đối phó của địch ở một số mục tiêu thường gặp, địch trong công sự và ngoài công sự, cách đánh và hành động của từng người khi đánh chiếm từng loại mục tiêu, làm cơ sở để nghiên cứu các môn khoa học khác và vận dụng vào chiến đấu. Về yêu cầu thứ nhất, nắm chắc các nội dung cơ bản của đặc điểm, mục tiêu của địch, cách đánh và hành động của từng người trong thực hành chiến đấu. Yêu cầu thứ hai, biết vận dụng kỹ thuật và các động tác cơ bản chiến đấu vào thực hành đánh chiếm mục tiêu. Về nội dung và trọng tâm, nội dung gồm 2 phần. Phần 1, nguyên tắc chung, gồm có nhiệm vụ và yêu cầu chiến thuật. Phần 2 là huấn luyện đánh từng loại mục tiêu, gồm các mục tiêu như sau. Mục tiêu 1, đánh địch trong ụ súng có nắp, không có nắp. Mục tiêu 2, đánh địch trong chiến hào, giao thông hào. Mục tiêu 3, đánh địch trong căn nhà. Mục tiêu 4, đánh xe tăng, xe bọc thép của địch. Và mục tiêu 5, đánh tên địch, tốt địch ngoài công sự. Về trọng tâm là phần 2, mục tiêu 1. Về thời gian, 5 tiết tôi lên lớp khoảng 2 tiết, thời gian còn lại tổ chức luyện tập. Về tổ chức và phương pháp tổ chức, khi lên lớp lấy lớp học tập trung để huấn luyện, khi luyện tập cá nhân ở từng tiểu đội để tổ chức nghiên cứu luyện tập. Đối với tôi, khi lên lớp giảng nguyên tắc, diễn giải kết hợp lên với lấy phương án tập để chứng minh, làm rõ nội dung, giảng thực hành, dùng phương pháp huấn luyện chiến thuật để làm rõ. Đối với lớp học, nghe, nhìn, quan sát và luyện tập theo kết luận của giáo viên. Vừa rồi tôi đã phổ biến xong ý định giảng bài, đề nghị lớp học nắm chắc, thực hiện nghiêm túc. Như các em đã biết, huấn luyện chiến thuật từng người có vị trí, vai trò quan trọng, là bước huấn luyện cơ bản, làm cơ sở để huấn luyện chiến thuật cấp trên và vận dụng trong chiến đấu. Phạm vi bài giảng viết về hành động chiến đấu của từng người trong chiến đấu tiến công, đánh địch, sử dụng vũ khí công nghệ cao. Căn cứ biên soạn
Tài liệu thứ nhất, từng người và tổ trong chiến đấu. Cục Quân hướng Bộ Tổng Tham mưu, xuất bản năm 1999. Tài liệu thứ hai, hướng dẫn huấn luyện từng người và tổ bộ binh trong chiến đấu. Cục Quân hướng Bộ Tổng Tham mưu, xuất bản năm 2016. Để làm cơ sở cho các đồng chí nắm được nội dung trong quá trình huấn luyện, sau đây lớp học nghe tôi phổ biến phương án tập. Tại vị trí đứng chân là tay trường Đại học Thể dục Thể thao. Thẳng với tay tôi chỉ lấy mép trái nhà 4 tầng cách đây 200 m, kéo về sau là hướng nam. Về địa hình, tại khu vực huấn luyện là bãi tập thực hành của trường Đại học Thể dục Thể thao. Thẳng với tay tôi chỉ cách 100 m là khu vực nhà tập võ. Về đường xá, phía sau đội hình lớp học cách 50 m có trục đường Dũng Sĩ Thanh Khê giáp với đường Điện Biên Phủ chạy qua tay trường Đại học Thể dục Thể thao và nối với đường Nguyễn Tất Thành. Thẳng với tay tôi chỉ về hướng nam cách 400 m có đường Yên Khê 1, 450 m có đường Yên Khê 2. Thẳng với tay tôi chỉ về hướng tây cách 400 m có kênh Phú Lộc chạy từ tây sang nam về đông đổ ra biển. Mời các anh lùi vào tán cây cho. Tôi tiếp tục về dân cư ở hướng bắc cách 200 m có phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê. Về lực lượng địch ở tây trường Đại học Thể dục Thể thao, lực lượng khoảng một tổ bộ binh được bố trí trong khẩu súng số 1 và một thời điểm cách 200 m đang tăng cường quan sát, thỉnh thoảng sử dụng hỏa lực bắn về khu vực tây và tây bắc. Về ta, nhiệm vụ của tổ và bạn quân có liên quan. Nhiệm vụ của tổ bộ binh 2 có nhiệm vụ tiêu diệt khẩu súng số 1, hoàn thành nhiệm vụ sẵn sàng nhận nhiệm vụ tiếp theo. Quá trình chiến đấu được hỏa lực của cấp trên trực tiếp chi viện. Về bạn có liên quan cùng chiến đấu với số 6 có số 5 bên trái và số 4 phía sau. Về nhiệm vụ của chiến sĩ số 6 trong đội hình chiến đấu của tổ bộ binh 2 có nhiệm vụ vòng bên sườn phải dùng lựu đạn tiêu diệt khẩu súng số 01, hoàn thành nhiệm vụ sẵn sàng nhận nhiệm vụ tiếp theo. Quá trình chiến đấu được hỏa lực của cấp trên trực tiếp chi viện. Thời gian hoàn thành công tác chuẩn bị 3 giờ 15 phút ngày N. Hết phương án tập. Tôi tóm tắt lại một số nội dung chính của phương án tập như sau. Các em cần nắm đó là về địch. Lực lượng địch phòng ngự ở tay trường Đại học Thể dục Thể thao khoảng một tổ bộ binh và được bố trí trong khẩu súng số 1. Về ta, nhiệm vụ của số 6 tiêu diệt khẩu súng số 01, sẵn sàng nhận nhiệm vụ tiếp theo. Đó là phương án tập các em cần phải nắm để quá trình huấn luyện chúng ta áp dụng. Sau đây tôi đi vào phần của bài. Các em lấy vở ra ghi bài từng người trong chiến đấu tiến công. Phần 1, Nguyên Thanh Tùng. Một lá mã nhiệm vụ. Trong chiến đấu tiến công, từng người hoặc cùng với tổ có thể đảm nhiệm tiêu diệt các mục tiêu sau. Gạch đoàn thứ nhất, cầm mục tiêu thứ nhất, đánh địch trong ổ súng, lô cốt, chiến hào, dao sông hào và căn nhà. 2 là đánh xe tăng, xe bọc thép của địch. Và còn mục tiêu thứ 3 đó là tên địch, góp địch ngoài công sự. Đó là toàn bộ nội dung mà trong chiến đấu tiến công từng người có thể đảm nhiệm tiêu diệt và hoàn thành nhiệm vụ của mình. Phần 2, các em ghi 2 lá mã yêu cầu chiến thuật. Về yêu cầu chiến thuật đặt ra đối với từng người
trong chiến đấu tiến công cần đạt được những yêu cầu như thế nào? Các em lần lượt ghi. Một, yêu cầu thứ nhất là bí mật, bất ngờ, tinh khôn, mưu mẹo. Tôi nhắc lại, bí mật, bất ngờ, tinh khôn, mưu mẹo. Yêu cầu thứ hai, dũng cảm, linh hoạt, kịp thời. Dũng cảm, linh hoạt, kịp thời. Yêu cầu thứ ba, biết vận dụng và phát hiện nơi sơ hở hiểm yếu của địch, tiếp cận tới gần, tiêu diệt mục tiêu. Biết vận dụng, phát hiện nơi sơ hở hiểm yếu của địch, tiếp cận tới gần, tiêu diệt mục tiêu. Yêu cầu thứ tư, độc lập chiến đấu, chủ động hiệp đồng và liên tục chiến đấu. Yêu cầu thứ năm, phát huy hiệu quả cao độ hiệu quả của vũ khí trang bị, tiêu diệt địch, tiết kiệm đạn dược. Phát huy cao độ hiệu quả của vũ khí trang bị, tiêu diệt địch, tiết kiệm đạn dược. Và yêu cầu thứ sáu là đánh nhanh, sút sao kỹ, vừa đánh vừa địch vật. Trên đây là 6 yêu cầu chiến thuật của người chiến sĩ trong chiến đấu tiến công. Nó có mối quan hệ chặt chẽ với nhau. Thực hiện tốt yêu cầu này sẽ là tiền đề để thực hiện các yêu cầu tiếp theo. Vì vậy, trong quá trình chiến đấu, người chiến sĩ không được xem nhẹ hoặc coi trọng một yêu cầu nào. Chúng ta đi phân tích lần lượt từng yêu cầu. Phân tích yêu cầu 1. Bí mật, bất ngờ, tinh khôn, mưu mẹo. Để phân tích một yêu cầu chiến thuật, chúng ta cần đạt được 3 điểm. 1 là ý nghĩa, 2 nội dung, 3 là biện pháp. Gạch đầu hàng thứ nhất là ý nghĩa. Ý nghĩa có vị trí vai trò quan trọng, thể hiện hành động của người chiến sĩ trong chiến đấu tiến công. Bởi vì có bí mật mới che giấu được hành động, có bí mật mới tạo được yếu tố bất ngờ, đạt được hiệu suất chiến đấu cao. Đó là ý nghĩa nói lên tầm quan trọng của yêu cầu này đối với người chiến sĩ. Về nội dung được thể hiện như sau. Các em gạch đầu hàng thứ hai, nội dung đánh dấu cộng thứ nhất về bí mật.